Học tăng cường là một tập hợp các công nghệ thú vị. Thực tế, khi tôi còn đang làm luận án tiến sĩ, học tăng cường chính là chủ đề của luận án của tôi. Vì vậy, tôi đã và vẫn còn hào hứng với những ý tưởng này. Mặc dù có rất nhiều động lực nghiên cứu và sự phấn khích đằng sau học tăng cường, tuy nhiên, tôi nghĩ rằng có một chút hoặc đôi khi là rất nhiều sự cường điệu xung quanh nó. Vì vậy, điều tôi hy vọng làm được là chia sẻ với bạn một cảm nhận thực tế về vị trí của học tăng cường ngày nay về mặt tiện ích của nó cho các ứng dụng. Một trong những lý do cho một số sự cường điệu về học tăng cường là hóa ra nhiều ấn phẩm nghiên cứu đã được thực hiện trên các môi trường mô phỏng. Và bản thân tôi đã làm việc trong cả mô phỏng và trên robot thực tế. Tôi có thể nói với bạn rằng, việc làm cho một thuật toán học tăng cường hoạt động trong mô phỏng hoặc trong trò chơi điện tử dễ dàng hơn nhiều so với trên một robot thực tế. Rất nhiều nhà phát triển đã nhận xét rằng, ngay cả sau khi họ làm cho nó hoạt động trong mô phỏng, hóa ra việc làm cho một thứ gì đó hoạt động trong thế giới thực trên một robot thực tế là một thử thách đáng ngạc nhiên. Và vì vậy, nếu bạn áp dụng các thuật toán này vào một ứng dụng vai trò, đây là một hạn chế mà tôi hy vọng bạn chú ý để đảm bảo những gì bạn làm hoạt động trên ứng dụng vai trò. Thứ hai, bất chấp tất cả các phương tiện truyền thông đưa tin về học tăng cường, ngày nay có ít ứng dụng học tăng cường hơn nhiều so với học có giám sát và học không giám sát. Vì vậy, nếu bạn đang xây dựng một ứng dụng thực tế, khả năng bạn thấy học có giám sát hoặc học không giám sát hữu ích hoặc công cụ phù hợp cho công việc cao hơn nhiều so với khả năng bạn sẽ sử dụng học tăng cường. Bản thân tôi đã sử dụng học tăng cường một vài lần, đặc biệt là trên các ứng dụng điều khiển robot, nhưng trong công việc ứng dụng hàng ngày của mình, tôi thường sử dụng học có giám sát và học không giám sát nhiều hơn. Hiện tại có rất nhiều nghiên cứu thú vị trong học tăng cường, và tôi nghĩ rằng tiềm năng của học tăng cường cho các ứng dụng trong tương lai là rất lớn, và học tăng cường vẫn là một trong những trụ cột chính của học máy. Và vì vậy, việc có nó như một khuôn khổ khi bạn phát triển các thuật toán học máy của riêng mình, tôi hy vọng sẽ giúp bạn hiệu quả hơn trong việc xây dựng các hệ thống học máy hoạt động. Vì vậy, tôi hy vọng bạn thích các tài liệu của tuần này về học tăng cường, và đặc biệt tôi hy vọng bạn có được niềm vui khi làm cho tàu đổ bộ mặt trăng hạ cánh cho chính mình. Tôi hy vọng đó sẽ là một trải nghiệm thỏa mãn khi bạn triển khai một thuật toán và sau đó thấy tàu đổ bộ mặt trăng đó hạ cánh an toàn trên mặt trăng vì mã mà bạn đã viết. Điều đó đưa chúng ta đến gần cuối chuyên ngành này. Hãy đi đến video cuối cùng, nơi chúng ta